Địa bàn thu gom ra sao? Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định phân loại, thu gom vận chuyển, xử lý các rác cồng kềnh trên địa bàn thành phố và gắn trách nhiệm cho từng cá nhân, đơn vị cụ thể. Thông tư số 2 năm 2022 của Bộ Tài nguyên và Môi trường quy định rác cồng kềnh là vật dụng gia đình thải bỏ kích thước lớn như tủ, giường, nệm, bàn, ghế hoặc các vật dụng tương tự khác hay gốc cây, thân cây, cành cây. Theo quyết định số 2 ban hành năm 2019 và quyết định số 09 ban hành năm 2021 của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, người dân phải tự vận chuyển hoặc không có khả năng vận chuyển thì liên hệ các dịch vụ gom rác để thỏa thuận phí chuyển thải rác quá khổ, rác cồng kềnh đến điểm tập các Ủy ban Nhân dân huyện quy định. Việc người dân vứt rác thải ra vỉa hè, lòng đường là hành vi vi phạm, sẽ bị phạt hành chính và buộc khắc phục hậu quả. Quyết định mới từ Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ban hành có số hiệu 36/2024 và chính thức có hiệu lực từ ngày 6 tháng 7 tới. Theo quy định mới này, chủ nguồn thải, hộ gia đình, cá nhân được chuyển giao rác cồng kềnh cho các cá nhân tổ chức để tái sử dụng. Circular 2023 of the Ministry of National Resources and the Environment Steve evacuate as a left discuss a household items such as cabinet, bed, table, chair on the similar item on Keystone Transaction. According to the decision, Novotel is set 2090 in the decision is set 2021 of the Ho Chi Minh People Committee. People must transport themselves, or if they are not able on transport, contact Urban Collection Service to sort they need. Giá thu gom chất thải cồng kềnh từ nơi phát sinh đến các điểm tập kết và trạm trung chuyển được thỏa thuận giữa các cá nhân, hộ gia đình, chủ nguồn thải với đơn vị thu gom. Giá vận chuyển và xử lý được xác định trong các dịch vụ vận chuyển, xử lý chất thải giá sinh hoạt hiện hành của Bộ Tài nguyên và Môi trường quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành. Thành phố Hồ Chí Minh nghiêm cấm việc tự ý đổ rác thải cồng kềnh xuống sông, kênh, rạch, ao hồ, mương, suối và các địa điểm khác không được